Xin chào tất cả mọi người đến với ký sự Harry Du Ký tập 2. Như phần trước đã đề cập tới việc di chuyển chọn nơi cư trú tại đất nước Hà Lan, nơi mình đang theo du học hiện tại. Nếu bạn muốn xem lại tập trước thì hãy bấm vào link phía dưới video để theo dõi. Đáng lẽ hôm nay mình định đi tham quan thành phố, nhưng do nhóm sinh viên quốc tế đến, trong đó có cả mình, đều phải hoàn thành thủ tục nhập học nên mình phải dời lại kế hoạch. Vì thế mà hôm nay mình sẽ tiếp tục khám phá về cách nhập học, và đây là phần cực kỳ quan trọng nên các bạn cần phải chú ý cho kỹ. Các bạn nên nhớ rằng thủ tục nhập học bên Hà Lan sẽ rất khác hoàn toàn so với đất nước Việt Nam của chúng ta. Nên trước tiên bạn nên biết trường đại học khoa học ứng dụng Đà Hạt của mình nó như thế nào. Các bạn hãy xem nhé. Như vậy là mình bắt đầu ngày thứ hai của mình tại thành phố Đền Hạc xinh tươi này. Như các bạn đã thấy thì đường phố ở đây rất là sạch sẽ và thông thoáng, không khí cũng rất là thoáng mát và trong lành. Các bạn thấy là đường xá của họ làm rất là khắt khe, có đường đi bộ, có cả đường xe đạp đi riêng và đường ô tô đều làm rất là thẳng tắp. Và hiện tại bây giờ thì mình đang trên đường tới ngôi trường của mình, và sắp tới mình sẽ kiếm chỗ nào đó để mà thuê xe đạp. Nói sẵn cho các bạn biết là xe đạp cũng là một trong những phương tiện mà đi lại chủ yếu của người dân Hà Lan. Nếu tính ra rằng là nguyên toàn đất nước Hà Lan này có khoảng 17 triệu dân, nhưng số lượng xe đạp thì đã lên tới 18 triệu, tức là ước tính là cứ trung bình là một người có hơn một chiếc xe. Vì vậy mà đó là lý do tại sao người ta nói là Hà Lan được coi là đất nước rất là thân thiện với môi trường, vì họ rất là ít sử dụng động cơ đốt trong từ các xe máy mà có thể gây tác nhân chính gây ô nhiễm khói bụi trầm trọng. Hiện giờ thì ngoài việc mình đi tới trường, mình sẽ cố gắng tự kiếm cho mình một cái xe đạp nào là ưng ý. Thì nhờ một số bạn ở phòng kế bên mà mách bảo, mình mới biết được là ở kế bên trường mình cũng có cái tiệm mà chuyên môn cho các sinh viên nước ngoài thuê xe đạp với giá cả khoảng tầm 12 euro một tháng. Còn nếu đối với việc đó có thể bán luôn cả xe đạp loại đời mới với giá là 30 euro tùy chủng loại. Các bạn hãy xem tiếp nhé. Tên trường này còn được gọi là The Hague High School. Đại học khoa học ứng dụng Đà Hạt được thành lập vào năm 1987, là một trong những trường đại học ứng dụng hàng đầu Hà Lan. Trường tọa lạc tại thành phố thủ phủ Đà Hạt, trung tâm của các cơ quan hành chính và tòa án quốc tế. Trường có cơ sở vật chất vô cùng hiện đại với 4 trụ sở chính là Đà Hạt, Delft, Landvaart và Zoetermeer. Có rất nhiều công trình nghệ thuật kiến trúc trải dài trong các khu học xá của trường. Có lẽ trường được sinh viên quốc tế biết đến nhiều hơn khi tất cả khu học xá của trường đã được lấy làm bối cảnh cho bộ phim Hollywood vào năm 2004, bộ phim Mindhunters. Đại học khoa dụng Đà Hạt cung cấp các chương trình cử nhân, thạc sĩ, dự bị, trao đổi ngắn hạn. Ngoài ra, sinh viên còn được cơ hội tham gia chương trình nghiên cứu và đào tạo chuyên nghiệp. Đây được coi là cái nồi đào tạo hơn 24.000 sinh viên, mà 10% trong số đó đến từ 146 quốc gia khác nhau. Thế mạnh của trường là đào tạo các ngành như là truyền thông, luật hay công nghệ thực phẩm. Trong quá trình học tập thì sinh viên tại trường có thể được trao đổi kiến thức tại trường nước ngoài. Sinh viên còn được thực tập ở các công ty lớn trong nước lẫn ngoài nước. Nó có mối quan hệ rất mật thiết với hơn 300 doanh nghiệp mà tập đoàn danh tiếng, tạo điều kiện cho sinh viên thực tập và làm việc sau khi tốt nghiệp tại trường Đà Hạt như là Unilever, Foresight Innovation, Delta Engineering, Nizo Food, Nalco, Heineken, Nestle, Nike, Credicel, Automobile and T-Mobile. Quả là toàn những tập đoàn danh tiếng phải không mấy bạn? Đối với mình thì ngành kinh tế quốc tế International Business and Management Studies IBMS là ngành duy nhất mà sinh viên từ nước khác có thể trao đổi. Khi vào trong trường sẽ có rất nhiều sinh viên cùng khóa trong một ngành chuyên tụ tập cùng nhau. Nếu bạn thấy mình đứng trong nhóm IBMS thì có nghĩa là bạn đi đúng chỗ rồi đó. Còn nếu bị lạc thì hỏi bất kỳ nhân viên hay thầy cô nào, họ sẽ sẵn lòng giúp đỡ mình.
Công việc đầu tiên là họ tổ chức họp mặt những sinh viên trao đổi đến từ nhiều quốc gia khác nhau để giới thiệu về đất nước Hà Lan, thành phố The Hague xinh đẹp và tất nhiên có cả trường của họ nữa. Nhưng điều quan trọng nhất là họ sẽ cung cấp cho mình một bộ hồ sơ vô cùng quan trọng, có chứa tài liệu để hoàn tất những thủ tục nhập học mà bên Việt Nam có thể chưa làm được theo đúng tiêu chuẩn của họ. Những tài liệu kể trên, thứ nhất là visa hay còn gọi là MVV sticker. Bạn nên nhớ rằng khi làm ở Việt Nam bạn chỉ được cấp phép chừng 90 ngày được sống bên đất nước của họ. Nhưng khi trao đổi thì phải đi ít nhất là 6 tháng, tức là một học kỳ của họ. Ở Hà Lan, giấy cấp phép tạm trú dành cho những người như mình thì được gọi là Study Permit, và nó chỉ được cấp phép bởi cơ quan xuất nhập cảnh Hà Lan hay còn gọi là IND, và trường sẽ thông báo lịch hẹn cơ quan đó cho mình với tài liệu cần thiết để đem theo để được làm hồ sơ kéo dài thời hạn. Và sau khi làm xong thì việc thứ hai là bạn phải tự tạo cho mình một thẻ tài khoản, và nó giống như một thẻ ghi nợ debit card. Có rất nhiều ngân hàng bên Hà Lan như là ING, ABN AMRO hoặc là Rabobank cực kỳ tin cậy. Và khi bạn có trong tay giấy Study Permit và mã số BSN cư trú mới mà cũng do cơ quan IND cung cấp thì ngay lập tức hãy làm ngay thẻ tài khoản cho riêng mình bằng cách tự ra ngân hàng của họ để lập tài khoản. Một số chi nhánh của họ có cơ sở rất là gần trường nên đi lại cũng vô cùng là thuận tiện. Một khi bạn có trong tay thẻ tài khoản của họ thì thanh toán bất kỳ nơi nào trên đất nước Hà Lan đều được thông qua. Và nên nhớ rằng họ không dùng tiền mặt để thanh toán nhiều như ở Việt Nam đâu. Thậm chí mình có đi xem nhiều nơi như là shopping hay là bookstore ở gần trường và họ đều xài thẻ hết. Những ngân hàng đó thì đều liên kết với trường. Như vậy khi đại học cung cấp cho mình student card hay là thẻ sinh viên thì họ sẽ cho mình luôn tài khoản IT trên bộ phận máy tính để đăng nhập và chọn tài khoản. Các bạn sau khi thực hiện thành công bước này thì có thể đưa tiền từ chính thẻ ngân hàng sang thẻ sinh viên của mình, và cái thẻ ấy được dùng để thanh toán cửa hàng thuộc hệ thống nhà trường và có thể trả tiền cho những chiếc máy bán cà phê tự động hay là máy in tài liệu được đặt ở mọi ngóc ngách trong hành lang của trụ sở. Và cái cuối cùng là có được giấy bảo hiểm sinh viên. Hãng Insure to Study bên Hà Lan chịu trách nhiệm cho bạn trong việc này. Bạn không cần phải lo toan quá nhiều lắm. Và hơn nữa, giấy khám sức khỏe thì nhà trường sẽ sắp xếp cho bạn cuộc hẹn riêng, nhưng nhớ là phải đến cho đúng giờ, bởi vì lượng sinh viên mà khám sức khỏe là sẽ rất là đông đúc đấy. Bạn sẽ có một khoảng thời gian để chuẩn bị giấy tờ cho công việc ấy. Sau khi họp, họ sẽ thực hiện một chuyến tour vòng quanh trường. Cơ sở vật chất của nó đạt tiêu chuẩn quốc tế, có khu phức hợp thể thao riêng, khu hội trường hàng trăm chỗ ngồi, khu căng tin phức hợp và nhà ăn cực kỳ rộng lớn, thư viện công nghệ khổng lồ kế bên phòng hệ thống IT quản trị mạng lưới sinh viên bằng kỹ thuật số, và tất nhiên là hàng trăm phòng học len lỏi giữa một mê hồn trận hành lang dày đặc. Tất nhiên là những giáo viên ở đây đều có phòng làm việc riêng với họ. Và nếu bạn khi học có khúc mắc gì thì không nên tự gặp mặt mà hãy hẹn trước với họ nhé. Rất nhiều thầy cô thuộc ban quản trị IBMS đều vô cùng gần gũi, thân thiện và vô cùng hài hước. Nếu bạn ở ngoài gặp họ thì đừng ngại đặt câu hỏi và sắp xếp lịch học, thay đổi môn học, hướng dẫn tổng quát những thủ tục, vân vân và may miễn sao đừng liên quan tới chuyện bài vở mà thôi. Thậm chí nếu cần, bạn cũng có thể mời họ ra nhà nào đó trò chuyện vui vẻ nữa đấy. Hôm nay các bạn cũng đã biết được môi trường của mình là như thế nào rồi đấy. Vô cùng hoàn chỉnh phải không mấy bạn? Tập sau mình sẽ có những điều lưu ý trong quá trình nhập học của tập 3 phần Harry Du Ký. Xin chào và hẹn gặp lại.